Hello, xin chào tất cả mọi người. Trước khi bắt đầu thì mình có 3 lời nho nhỏ mình muốn chia sẻ. Lời thứ nhất là rất cảm ơn chương trình, ban tổ chức của TEDx Hanu đã dũng cảm và lựa chọn mình làm speaker của chương trình ngày hôm nay. Lời mở đầu thứ hai là những cái mà mình chuẩn bị chia sẻ, mình nghĩ là nó sẽ có giá trị nhất với những người đang có ý định hoặc là đang bắt đầu cái hành trình sáng tạo của chính bản thân mình. Và cái lời cuối cùng thứ ba là ok, câu hỏi, đố các bạn biết đây là cái gì? Đây là một bức tranh. Mọi người biết đây là bức tranh gì không? Ok, tạm thời có vẻ không thấy một cánh tay nào nên là mình sẽ trả lời luôn. Đây là một trong những bức tranh cổ đại nhất của nhân loại. Nó được phát hiện ra ở Argentina trong khoảng, tức là cái độ tuổi mà các nhà khoa học đang đặt ra cho nó là vào khoảng từ 9.500 cho đến 13.000 năm trước. Và không biết các bạn nhìn bức tranh này thấy như thế nào, nhưng mà cá nhân mình khi mà mình nhìn thấy cái này thì mình nghĩ là tổ tiên của chúng ta cũng là những content creator. Bởi vì họ đặt tay của mình lên tường, họ muốn nói rằng đây, chúng tôi đang ở đây và chúng tôi cũng có thể sáng tạo. Và đây là hình thức sáng tạo đơn sơ nhất của tôi. Và tôi nhanh đến hiện tại thì có vẻ như là chúng ta đang sống trong một cái kỷ nguyên vàng của việc sáng tạo. Ở thời điểm hiện tại thì chúng ta có rất nhiều những cái nền tảng, những cái công cụ để có thể hỗ trợ cho khả năng sáng tạo của chúng ta. Và có một cái chỉ số, một cái fun fact nho nhỏ là ở thời điểm hiện tại có khoảng 200 triệu người trên thế giới đang tự nhận bản thân mình là một content creator. 1/3 trong số đó coi cái công việc sáng tạo content là một công việc full time và số còn lại thì coi đấy là một cái side hustle để có thể kiếm tiền thêm ngoài giờ làm. Và sorry mọi người, có vẻ đứng trước một khán phòng đông như này nó khá là khó hơn cái việc thu video. Nên là sorry mọi người nếu mà có vấn đề gì nhá. Và có một cái điều quan trọng ở đây là bao nhiêu người trong số các bạn đang ngồi ở đây có sở hữu một kênh Facebook, TikTok hay là YouTube, tức là nói chung là các bạn đang sản xuất ra content hàng ngày. Nếu ai có thể giơ tay lên được không? Nói chung là cũng khá nhỉ. Tức là tính một cách cơ học nhá, thì rõ ràng là số lượng creators của chúng ta đang càng ngày càng tăng lên đúng không? Và cùng với đó thì cái giá trị của cái thị trường cho content creators nó cũng tăng dần theo thời gian. Và có vẻ cái trend nó vẫn đang tăng. Nhưng mà trend là một chuyện thôi. Cái khó của chúng ta sẽ là không phải là tạo ra một hoặc là hai cái video viral, mà cái mà mình cảm thấy là quan trọng nhất trong cái hành trình sáng tạo đó là làm thế nào để chúng ta có thể sáng tạo một cách có hệ thống và duy trì được cái sự gọi là phát triển ổn định và bền vững của mình. Thì ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn khoảng chắc là 3 bài học nho nhỏ mà mình đã tốn khá là nhiều thời gian, công sức, thậm chí là tiền, và như các bạn có thể thấy đây là cả tóc nữa để mua được những bài học đấy. Đây là bài học đầu tiên, thật ra là bài học đầu tiên và bài học thứ hai. Đó là input và output. Thì bài học số 1, bài học thứ hai. Và mình cũng muốn nhấn mạnh thêm là 3 cái bài học này nó cũng là 3 cái cấu phần cực kỳ quan trọng trong cái hệ thống sáng tạo mà hiện tại mình đang áp dụng. Thì đầu tiên chúng ta sẽ nói về input. Các bạn biết đây là ai đúng không? Chắc là biết đúng không? Nếu các bạn không biết thì khả năng cao là các bạn đang sống dưới một tảng đá. Đây là MrBeast, đây là YouTuber, gần như là content creator thành công nhất thế giới. Hiện tại cái con số mà anh ấy đang định giá cho tất cả mọi thứ mình sở hữu ở trên tất cả các nền tảng là khoảng 10 tỷ đô. Và anh ấy chạm được cái giá trị 10 tỷ đô này trong 10 năm, tức là nhanh hơn cả Apple. Và anh ấy bảo là đây mới chỉ là bước đầu tiên của tôi thôi. Tôi vẫn còn kiểu 40-50 năm nữa cơ. Nhưng cái câu chuyện của MrBeast, cái sự thành công của anh ấy không phải là một hoặc hai cái video viral, mà đó đến từ cái sự input ở đây. Trong một cái tập podcast, MrBeast đã nói rằng trước khi thật sự bắt tay vào làm video, trước khi gọi là lôi kéo anh em vào làm cùng, thì cái khoảng thời gian học cấp 3 và thời gian sau đó của MrBeast gần như là dành hoàn toàn để xem YouTube. Tức là MrBeast đã tạo ra một cái lượng input lớn khổng lồ. Cái con số mà anh ấy chia sẻ nó lên đến hàng trăm nghìn video. Tức là về cơ bản anh ấy xem những cái video đang nổi bật nhất
anh ấy xem những cái kênh đang có subscribers lớn nhất ở trên YouTube và anh ấy nốt ra tất cả những cái điểm chung và anh ấy đưa ra các cái giả thuyết về sự thành công của chúng và anh ấy bắt tay vào làm. Tức là thời gian đầu nó cũng khá là gặp khó khăn, nhưng mà đến bây giờ thì kết quả như nào thì chúng ta cũng có thể thấy được rồi. Nên là cái điểm quan trọng đầu tiên mà mình muốn nhấn mạnh và cũng là cái cấu phần đầu tiên, đó là input. Về cơ bản, input nó được cấu thành từ cái sự tò mò. Nên là nếu mà các bạn muốn bắt đầu hành trình sáng tạo của mình thì sẽ rất là khó nếu mà các bạn không có sự tò mò. Nên là hãy cố gắng tìm trong mình cái sự tò mò về thế giới xung quanh và cái bước đi đầu tiên nó sẽ đi dễ hơn rất là nhiều. Ok. Cái cấu phần thứ hai nó là output. Nhìn vào bức ảnh này thì có ai nhận ra đây là bức ảnh nào? Bức tranh gì? Các bạn thấy có vẻ không ai đang giơ tay đúng không? Đây là bức tranh vẽ lại hành trình đẩy đá, tức là cái hình phạt của Sisyphus, tức là ngày nào cái ông này là bị kẹt trong một cái vòng lặp thời gian này, ngày nào cũng phải đẩy một tảng đá từ dưới chân núi lên đỉnh núi. Và tại sao mình lại sử dụng cái hình ảnh này để nói về cái quá trình, cái cấu phần thứ hai và cũng là cái bài học thứ hai là cái output, là cái đầu ra. Là bởi vì sau khi chúng ta đã nạp rất nhiều những cái thông tin, những cái gọi là sản phẩm vào trong cái đầu của mình rồi, thì lúc đó sẽ chuyển sang cái giai đoạn cực kỳ quan trọng tiếp theo là chúng ta phải sản xuất cái đầu ra. Nhưng mà cái hành trình sản xuất đầu ra nó không hề khó. Đây là Casey Neistat. Đây là một trong những YouTuber huyền thoại, gần như là một trong những người thành công đầu tiên ở trên nền tảng YouTube. Và anh ấy gần như là cũng đã tạo ra một cái hình phạt, cái thử thách giống Sisyphus cho bản thân. Khi mà trong vòng 534 ngày liên tục, Casey Neistat đã làm daily vlog từ ngày này qua ngày khác. Các bạn có thể tưởng tượng ra được cái sự khó khăn của việc làm daily vlog không? Mình làm một cái video 60 giây trên TikTok mà mình đã cảm thấy rất là khoai rồi. Nhưng mà anh ấy đã làm liên tục gần 2 năm trời. Và đến bây giờ tổng số video mà Casey Neistat làm nó đã lên đến gần 1.000 trong quãng thời gian là khoảng 10 năm. Nhưng mà nói qua về cái output thì cũng có một vài cái điểm quan trọng mà mình cần phải chia sẻ. Đó là để bắt đầu làm một cái gì đấy thì hãy cố gắng gọi là giảm bớt cái sự cầu toàn của mình. Bởi vì theo những gì mình đã từng trải nghiệm thì cái sự cầu toàn nó là cái gọi là sát thủ lớn nhất của sự sáng tạo. Nó sẽ giống như kiểu mình đang muốn đi nhưng mà mình đang cầm một cái súng và mình tự bắn vào chân của mình vậy. Cái điểm lưu ý thứ hai khi chúng ta làm đó là hãy cố gắng hình thành cái sự bền bỉ và tập trung nhiều hơn vào quá trình thay vì những mục tiêu. Bởi vì mặc dù đúng là cái mục tiêu nó sẽ định hướng cho mình, nhưng mà ở thời gian đầu, đặc biệt là với những cái bạn mà mới bắt đầu làm content, mới bắt đầu làm sáng tạo, thì hãy cố gắng tập trung vào quá trình và lấy số lượng để bù chất lượng. Cái này là một cái point khá là nhỏ, một cái lưu ý khá là nhỏ ở trong phần này thôi. Nhưng mà làm sáng tạo ở bất kỳ một cái gì, mình nghĩ cái yếu tố lớn nhất để có thể thành công là hãy cố gắng kể một câu chuyện trong đó. Và làm thế nào để kể một câu chuyện hay thì mình nghĩ đâu đó ở trên YouTube sẽ có một cái video TED Talk nói hay hơn mình về cái đấy. Ok. Và sau khi chúng ta đã có cấu phần thứ nhất và cấu phần thứ hai là input và output, thì cái cấu phần thứ ba mà cũng là một cái phần mà hồi trước mình thích nhất nhưng mà bây giờ thì không, đó là data và câu chuyện của mình về data. Cái thứ mà các bạn đang nhìn thấy cái bức ảnh này nó là tất cả những cái gọi là chỉ báo khác nhau mà YouTube, cái nền tảng mà mình thân thuộc nhất, nó cho mình biết về một video. Trong này các bạn có thể thấy một vài cái chỉ số rất là phổ biến. Ví dụ như ở góc trên bên trái chúng ta có views, watch time hoặc là subscribers. Đây là những cái chỉ số mà thời gian đầu chắc là ai làm bất kỳ một cái nền tảng nào cũng sẽ phải rất đau đầu để có thể nghĩ ra là làm thế nào để mình có thể đẩy những cái con số này lên. Thì cái mối quan hệ của mình với data nó hơi buồn cười một tí. Tức là đầu tiên là chúng ta có input, sau đó chúng ta có output. Một thời gian làm đủ nhiều thì chính những cái sản phẩm của chúng ta nó sẽ đem lại cho chúng ta rất nhiều data về tất cả mọi thứ. Từ đó chúng ta, từ những cái dữ liệu mà các nền tảng đưa cho mình có thể hình thành những cái mẫu số chung. Tức là về cơ bản mình có thể
đưa ra một cái gọi là suy nghĩ về tại sao một cái video này nó thành công, tại sao một cái thể loại này thành công, tại sao thậm chí là cái creator, cái bạn này nó lại thành công. Và từ những cái giả định đó, nó sẽ giúp chúng ta có thể dễ dàng để lên chiến lược hơn. Và nói chung là khi mà có dữ liệu thì chúng ta sẽ có thể bước đi một cách cẩn thận hơn trong hành trình sáng tạo của mình. Tuy nhiên, cái sự quá dựa vào một cái chiến lược mà mình có, nó không phải là một cái bền vững để đi lâu dài. Mặc dù chúng ta luôn nên có chiến lược. Mình sử dụng bức ảnh này để minh chứng cho để làm dẫn chứng cho cái luận điểm là chúng ta nên luôn biết cách để thay đổi chiến lược theo thời gian. Nếu mà bạn áp dụng một chiến lược quá lâu thì không sớm thì muộn, cái chiến lược mà mình từng áp dụng nó cũng sẽ bị lỗi thời và sẽ trở thành nỗi buồn trong tim của rất nhiều khán giả. Cái điều đấy nó mang mình đến với cả cái bài học, tức là một cái bài học phụ của cái về data. Tức là cái việc bạn quá dựa vào những cái dữ liệu trong quá khứ, nó sẽ rất dễ để khiến cho mình tạo ra một cái vòng tròn an toàn của bản thân. Tức là mình cứ liên tục làm đi làm lại những cái mà mình nghĩ là nó thành công, và mình sẽ tự trở thành cái bóng của bản thân. Chắc là không phải giới thiệu về anh này nữa đâu, đúng không? Đây là một trong những creator Việt Nam mà mình nghĩ là có khả năng tư duy tốt nhất. Và thật sự là content của anh ấy, các con số của các video mà JVMMI làm, mình nghĩ là nó sẽ là minh chứng tuyệt vời nhất cho cái sự thành công của anh ấy. JVMMI có thể làm video đạt đến triệu views và biến mất trong một khoảng thời gian dài và comeback với một cái cách làm mới, với một cái sự sáng tạo mới và vẫn thành công. Và các bạn có nhớ gần đây có cái video nào của anh ấy go viral không? Nó là cái video tôi dành 13 tiếng để xem Trần Thành. Nếu đấy không phải là sự sáng tạo thì mình không biết cái gì là sáng tạo nữa luôn. Và nói chung, để wrap up lại, để tiệu chung lại, thì hãy cố gắng, trước khi bắt đầu làm một cái gì, hãy cố gắng input, hãy tạo cái đầu vào cho mình. Bởi vì cái sự có đầu vào, nó sẽ giúp mình, thứ nhất là biết rõ là mình cần phải đi về đâu, nó sẽ giúp mình định hình rõ hơn. Thứ hai là mình cũng nên tạo ra nhiều sản phẩm. Và đến một cái thời gian nhất định thì mình sẽ nhìn rõ hơn là mình cần làm cái gì. Nhưng mà chính cái sự cần làm đấy, nó cũng yêu cầu cái sự sáng tạo và cái sự dũng cảm để gần như là không bó buộc bản thân. Và mình sẽ phép chia sẻ một cái cấu phần cuối cùng, ra là bài học cuối cùng. Đó là một cái nghĩa khác của từ content. Thực ra ở đây mình thấy mọi người rất là hay tập trung nói về content là một cái nội dung. Nhưng mà thật ra cái nghĩa này là cái nghĩa mà mình nghĩ về nhiều hơn. Đó là content creator, tức là không chỉ là một người tạo ra nội dung, mà nó còn là người tạo ra những cái giá trị khiến người khác có thể hạnh phúc, hoặc là cảm thấy cái từ sát nhất mà mình có thể nghĩ ra đó là viên mãn. Nên là cái hành trình sáng tạo đối với mình, nó không chỉ là một hành trình tạo ra nội dung đâu, mà nó cũng là hành trình tự mình đi trên một con đường để tìm đến cái hạnh phúc của cá nhân mình. Và nếu mà chúng ta may mắn thì chúng ta có thể chia sẻ cái sự hạnh phúc của mình cho những người khác. Và bài thuyết trình của mình đến đây là hết. Cảm ơn các bạn.